Xin chào mọi người từ Taipei, Đài Bắc với một mái tóc mới. Khoảng vài tuần trước thì mình có ghé Việt Nam và cắt đi khoảng 38cm tóc để tặng cho mạng lưới ung thư vú tại Việt Nam. Cùng với việc tạm biệt mái tóc dài thì mình cũng tạm biệt năm cũ 2023 để bước vào năm mới 2024. Nếu các bạn đã theo dõi kênh của mình một thời gian thì các bạn cũng biết rằng là hàng năm vào dịp này mình chia sẻ lại một cái template hoàn toàn miễn phí mà mình tự tạo ra trên Notion để các bạn có thể review, tức là tổng kết, và reset, tức là nhấn nút khởi động lại để bắt đầu cho năm mới, cũng như là tạo một cái bucket list, tức là một cái list danh sách những cái gì mà mình muốn làm cho năm mới. Để sử dụng template này, bạn chỉ cần mở account Notion, nhấn nút duplicate hay là sao chép và nó sẽ hiện ra ở trong tài khoản Notion của bạn. Nếu bạn không có tài khoản của Notion, bạn vẫn có thể theo dõi hướng dẫn của mình để có thể review, reset và lập bucket list cho năm mới nhé. Trong phần đầu tiên của template thì mình sẽ cùng review lại năm cũ bằng 3 câu hỏi. Thứ nhất là highlight những cái dấu ấn nào của năm cũ đáng nhớ nhất. Cái thứ hai là bài học nào của năm cũ mà mình cảm thấy đáng để ghi nhớ và chia sẻ nhất. Thứ ba là growth hay là phát triển. Nhìn lại một năm cũ thì mình đang ở đâu trên hành trình trưởng thành của mình. Dù bạn đang ở tuổi nào thì mình nghĩ rằng là mình cũng muốn rằng là mình nhích thêm một bước nữa, mình trưởng thành hơn, mình có thay đổi tích cực hơn, mình lớn hơn, mình hiểu đời hơn một chút thông qua những trải nghiệm đã có. Thế do vậy mình nghĩ rằng là 3 cái câu hỏi này là 3 câu hỏi tiền đề để mình có thể nhìn lại năm cũ. Lấy ví dụ từ bản thân mình thì năm vừa qua, nếu mà nói cái dấu ấn, cái highlight nào lớn nhất thì mình nghĩ là có 3 highlight lớn nhất. Highlight thứ nhất là sự ra đời của The Present Day Planner, là cuốn sổ hiệu năng mà mình đã nghiên cứu, tìm tòi và sản xuất trong vòng 5 năm liền. Và cuối cùng đến tháng 6 năm 2023 vừa rồi thì sổ đã ra mắt chính thức tại Việt Nam và đang trên đường phát hành ra những nơi khác trên thế giới. Nếu các bạn đã theo dõi cái video review and reset của mình trong những năm trước ấy, thì các bạn cũng biết rằng là mình nói đi nói lại về cái mục tiêu này. Mình muốn rằng là năm nay mình sẽ ra được sổ, năm nay mình sẽ ra được sổ, và cuối cùng đến năm 2023 thì mình mới ra được sổ. Do vậy nếu bạn có những cái mục tiêu lớn nào mà mình chưa thực hiện được trong năm cũ ấy, thì hãy cam kết lại với nó trong năm mới. Thậm chí cam kết lại nó một lần nữa trong năm tiếp theo. Mình tin rằng mỗi một lần mình làm những cái bài tập nhỏ nhỏ như thế này, nó sẽ là một cái động lực giúp cho mình nhớ lại đâu là cái big why, cái lý do tại sao mà mình phải làm cái mục tiêu này, và nó có còn là cái mục tiêu quan trọng của mình không. Nếu mà nó vẫn còn là mục tiêu quan trọng và nó vẫn còn cái tại sao lớn cho mình ấy, thì mình sẽ tiếp tục cam kết và thực hiện được nó. Thế đấy là cái bài học lớn nhất mà mình có từ cái việc mà thực hành sản xuất cuốn sổ. Điều khiến mình cảm thấy tự hào lớn nhất thứ hai trong năm vừa qua đấy là sự ra đời của Lab nghiên cứu Tri Nguyễn Global Research Lab. Đây là một cái tên mà mình gọi cho một cái lab nghiên cứu mà mình tạo ra, là một nơi kết nối những học giả trẻ người Việt ở trên toàn thế giới, do vậy mới có từ global. Và bọn mình cùng làm research, làm nghiên cứu về những chủ đề khoa học xã hội và đặc biệt là chủ đề giáo dục tại Việt Nam. Thì lab của mình hiện nay có 10 thành viên, bao gồm cả mình. Mặc dù mới hoạt động được 6 tháng thôi, nhưng mà lab của mình đã có 3 nghiên cứu được thuyết trình ở hội thảo, 1 bài báo đã nộp cho tạp chí và 4 dự án nữa đang chạy. Và mình tin rằng là năm 2024 sẽ là một năm rất là rực rỡ của lab. Và mình rất hạnh phúc và rất là tự hào vì mình đã bước ra khỏi vòng an toàn của mình là một người làm nghiên cứu độc lập để tạo ra một lab nghiên cứu, một cái sân chơi cho học giả trẻ người Việt. Thế đấy là một trong những cái highlight lớn nhất của năm vừa rồi. Highlight thứ ba thì chính là chuyến đi này. Năm 2023 là năm đầu tiên sau gần 10 năm mình mới cùng gia đình tới một quốc gia khác ngoài Việt Nam và Mỹ, là 2 ngôi nhà của mình. Có rất nhiều lý do cho việc là mình không đi du lịch, mặc dù mình là một người rất thích du lịch. Tài chính là một trong những lý do lớn nhất. Nếu các bạn đã từng theo dõi cái video về trả nợ của mình, các bạn sẽ hiểu điều này. Cũng như là việc dịch bệnh này, hay là con nhỏ này, hay là công việc, áp lực, các thứ. Nhưng năm vừa rồi là cái năm đầu tiên mà mình và chồng mình quyết định rằng là đây là cái năm mà mình nên bắt đầu trở lại hành trình ra nước ngoài để học hỏi qua từng chuyến đi. Mỗi chuyến đi của mình không phải là chỉ để du lịch. Mặc dù mình đi với chồng và con, nhưng mà không phải là chỉ để du lịch hay là thăm gia đình, mà mỗi chuyến đi đều là
đan xen với công việc. Ví dụ như chuyến đi về Việt Nam vừa rồi là để thực hiện 2 sự kiện ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Mình rất cảm ơn các bạn đã tham gia những sự kiện và cũng như là theo dõi livestream ở trên kênh YouTube. Vẫn còn ở trên kênh của mình nếu các bạn muốn theo dõi. Ngoài ra mình cũng tham gia rất nhiều hoạt động quay chụp cho sản phẩm của The Present Writer Shop, đóng gói rồi ship hàng và hiểu hơn về mô hình sản xuất và phân phối tại Việt Nam. Mình cũng tới những quốc gia như là Hàn Quốc, Đài Loan, Úc và tới đây là Nhật để mình tìm hiểu hơn về những mô hình giáo dục ở đấy, cũng như gặp gỡ những đồng nghiệp, những giáo sư mà cùng nghiên cứu, cùng chủ đề, cùng ngành với mình. Và mong muốn của mình là trong năm 2024 mình sẽ phát triển phạm vi nghiên cứu của mình ra các nước châu Á, không chỉ ở Việt Nam hoặc là không chỉ có Mỹ, mà mình muốn bắc cầu để tới những nhiều nước châu Á hơn. Thì đấy là 3 cái highlight lớn nhất của mình trong năm 2023. Về bài học thì có rất nhiều bài học, nhưng mà có lẽ bài học lớn nhất của mình đấy là bài học về con người và sự phát triển. Như mình có chia sẻ từ ban đầu, 2 điều mình tự hào nhất trong năm vừa qua đấy là sự phát triển của The Present Writer, đặc biệt với sản phẩm The Present Day Planner, và sự phát triển của lĩnh vực nghiên cứu của mình với việc mở ra lab nghiên cứu. Nhưng với việc phát triển một bộ máy, kể cả bộ máy về kinh doanh, kể cả bộ máy về sáng tạo hay là bộ máy về nghiên cứu, nó cũng đều liên quan đến yếu tố con người. Bản thân mình trước đây là một người làm kinh doanh, làm sáng tạo solo hay là làm nghiên cứu solo, thì bây giờ mình có team, có đội nhóm, có lab. Thế do vậy mình cần phải dành thời gian để dẫn dắt training, rồi là giúp đỡ, tham khảo, rồi đồng hành với những người cộng sự của mình. Từ đấy nó sẽ dẫn đến những cái phức tạp. Ví dụ như là mỗi một người ta đến với mình, người ta đều có những cái background, nền tảng khác nhau, rồi người ta có những cái vui buồn khác nhau, có những cái tính cách khác nhau. Vậy làm sao để mình có thể làm việc với mọi người hòa hợp nhất và mọi người làm việc với nhau hòa hợp nhất? Và mình muốn là mọi người đến với mình không chỉ trong một giây một lát, mà có thể làm việc lâu dài, cộng tác lâu dài và đồng hành với mình trong một thời gian dài hơn. Thế do vậy, làm sao để mình có thể khiến cho mọi người cảm thấy thoải mái và vui vẻ trong quá trình làm việc, cũng như là giúp cho mọi người có thể làm việc một cách bền vững nhất đối với mình và đối với nhau. Thì đấy là một cái điều mà mình học được, rằng là quản trị là cả một bài toán rất là khó. Bản thân mình là một người học về lãnh đạo giáo dục, tức là mình được dạy làm sao để có thể quản trị và lãnh đạo. Nhưng mà đến khi vào thực tế, từng cái trường hợp cụ thể thì mình đều phải học lại từ ban đầu. Và những bạn làm cùng với mình, đồng sự của mình, các bạn dạy cho mình rất nhiều. Và mình nhận ra rằng là cái bài học của người làm quản trị là mình luôn luôn mình sẽ phải học theo từng cái bước phát triển nội bộ của mình. Tức là mỗi một lần mà mình phát triển lên một bậc thang mới thì những chiến lược, kế hoạch, những cái giúp cho mình thành công ở bậc thang cũ thì nó không còn có thể giúp cho mình tiến lên bậc thang mới nữa rồi. Và mình sẽ phải tiếp tục học tiếp. Do vậy cái hành trình làm quản trị là một bài học cả đời. Ngoài ra, mình cũng nhận ra bài học rằng là phát triển không phải là điều tiên quyết. Tức là khi mình thấy một doanh nghiệp, mình thấy một tổ chức, mình thấy một bộ máy làm nghiên cứu chẳng hạn, mình nghĩ rằng mình sẽ chúc cho họ luôn luôn tiếp tục phát triển. Và phát triển trong đầu mình ngày trước ấy, bằng với việc là có thêm nhân sự này, có thêm nhiều sản phẩm này, có thêm nhiều nghiên cứu này, sẽ phát triển nhiều lên nữa. Thế nhưng mà trong cái quá trình năm vừa rồi ấy, khi mình học từ cái case study của bản thân mình, cũng như mình đi tham quan những cái mô hình, những cái bộ máy khác ấy, mình nhận ra rằng là phát triển không cứ là phải lúc nào cũng phải thật nhanh và phải thật rộng. Phát triển đối với mình ấy, và cái mô hình mà mình thích ấy, là phát triển một cách bền vững. Tức là mình mong muốn vẫn giữ một bộ máy ổn định, nhỏ, tinh, gọn, tối giản, nhưng nó sẽ có tính lâu dài, có thể phát triển chậm hơn. Và đôi khi mình sẽ buộc phải chậm hơn, tức là mình sẽ ghim lại cái sự phát triển của doanh nghiệp cũng như là đội nhóm của mình, để mình có thể đào sâu vào từng thành viên, để mình có thể giúp cho cái mối quan hệ tốt hơn, rồi cái quá trình làm việc suôn sẻ hơn, để mỗi một con người làm được hết cái khả năng của họ, hết cái tiềm năng của họ và làm việc lâu dài hơn. Chứ mình không còn cái suy nghĩ rằng là phát triển là cứ phải phình ra hoặc là mạnh lên. Phát triển có thể là chậm lại, nhưng mà nó sâu, nó kỹ và nó bền vững. Nên đấy là cái bài học lớn nhất mà mình có trong năm 2023. Nhìn lại hành trình phát triển thì mình thấy rằng năm 2023 là năm mà mình lớn lên rất là nhiều. Không chỉ thay đổi về hình dáng, kiểu tóc, mà còn suy nghĩ về bản thân mình và vị trí của mình cũng thay đổi rất nhiều. Trước đây mình cảm thấy mình đâu đây có sự dè dặt, mình không phải là chủ doanh nghiệp đâu, mình không phải là một
trưởng lab nghiên cứu đâu, mình chỉ là một người thích chia sẻ, mình chỉ là một người thích làm cái này và tự nhiên mình buộc phải ở cái vị trí này. Nhưng với cái tư duy dè dặt và có cái phần khiêm tốn thái quá đấy, nó khiến cho mình hạn chế bản thân rất là nhiều đối với việc mình phát triển trong lĩnh vực kinh doanh hay nghiên cứu hay là sáng tạo nội dung. Năm 2023 thì mình thấy rằng là mình đã chấp nhận và mình khẳng định rằng không phải là tự nhiên tôi trở thành chủ doanh nghiệp mà bây giờ tôi đã trở thành chủ doanh nghiệp rồi. Cũng tương tự như thế, mình đã phải gọi tên mình là trưởng nhóm nghiên cứu, không phải để có ý nghĩa rằng là tôi có quyền lực ở trong tay, tôi có nhân sự, tôi có cái khả năng để mình lãnh đạo cái nhóm này. Mà cái ý nghĩa của cái việc định danh mình là một người lãnh đạo ấy là trách nhiệm. Khi mình là trưởng nhóm ấy thì trách nhiệm của mình là gì? Trách nhiệm của mình là kiểm tra, là theo sát, là hỗ trợ mọi người khi cần, là nếu mà có một ai đấy mà không may gặp khó khăn hoặc là gặp lỗi sai hoặc là ở trong cái giai đoạn mà đã cam kết làm việc nhưng mà không có điều kiện, chẳng hạn bị ốm hay là có việc gia đình, thì mình sẽ là người mà chịu trách nhiệm để fill vào cái chỗ trống đấy. Thì đấy theo mình mới là cái tầm quan trọng của việc tại sao phải gọi tên người lãnh đạo. Và nếu mà mình đã chấp nhận và quyết định là mình ở vị trí lãnh đạo thì mình không thể trốn chạy cái danh xưng của một người lãnh đạo, mà mình nên nhận lấy nó để mình có thể phát triển, để có thể xứng đáng với cái danh xưng đấy. Thì đó là một trong điều mà mình nhìn lại mình thấy rằng là đầu óc của mình đã thay đổi so với năm cũ, và mình cảm thấy trưởng thành hơn và tự hào vì mình đã thay đổi theo một cái chiều hướng mà mình nghĩ rằng là tốt hơn không chỉ cho mình mà cho tất cả những người mà đang làm việc cùng với mình. Phần thứ hai của template là phần reset, khi mà chúng ta cùng ấn nút khởi động lại và mở ra năm mới với những cái mục tiêu mới. Thì mình có chia sẻ rất là kỹ cách lập mục tiêu dài hạn, ngắn hạn, cũng như là cách lập mục tiêu theo SMART goal hay là HEART goal ở trong một số cái video trước. Thì ở trong template này thì mình có liệt kê ra một số cái nhóm mục tiêu mà theo mình quan trọng nhất đối với cuộc đời của mỗi con người. Đầu tiên là wealth hay là giàu có. Giàu có ở đây có nghĩa là có thể là giàu có về mặt vật chất, tức là mục tiêu làm sao để mình có thể kiếm được cái thu nhập như mình mong muốn này, rồi trả nợ này, rồi đầu tư này. Nhưng giàu có cũng có nghĩa rằng là chẳng hạn như là mình muốn thoải mái hơn về thời gian, chẳng hạn mình có điều kiện để mình nghỉ ngơi nhiều hơn này, đi đây đâu đó nhiều hơn này. Giàu có ở trong định nghĩa riêng của bạn. Thứ hai là health hay là sức khỏe. Có sức khỏe là có tất cả. Đây cũng là cái bài học mà mình học được trong năm 2023. Bởi vì năm vừa rồi mình có học được một số cách để chăm sóc bản thân tốt hơn. Do vậy là sức khỏe của mình tốt hơn, mình đi được nhiều hơn, mình học được nhiều hơn. Thế do vậy là trong năm 2024, làm sao để bạn có thể duy trì một sức khỏe cả thể chất lẫn tinh thần được tốt nhất. Thế đấy là cái mục tiêu thứ hai. Mục tiêu thứ ba là love, tức là tình yêu. Nó không chỉ là tình yêu đôi lứa mà có thể là tình cảm gia đình, cái mối quan hệ xung quanh. Làm sao để mình được yêu và yêu nhiều hơn. Tiếp theo là knowledge hay là kiến thức. Làm sao để mình có những kiến thức dồi dào hơn. Nó không chỉ nghĩa là kiến thức về khoa học hay là kiến thức về học thuật hay là học một cái môn gì mới, mà có thể là kiến thức thưởng thức, ví dụ nấu ăn này, hay là học hát này, học nhảy này, học làm một cái gì đấy mà nó giúp cho cái nền tảng kiến thức của mình nó được dồi dào hơn, để không chỉ là để mình show off, mình khoe cho người khác, mà khiến cho mình cảm thấy là mình thông minh hơn, mình sáng tạo hơn, mình có nhiều cái trí lực hơn. Tiếp theo là travel hay là du lịch. Du lịch không có nghĩa là luôn luôn phải là đi nước ngoài hay là đi một đâu đó xa xôi, mà có thể chỉ là du lịch ở trong nước hoặc là du lịch ở chính thành phố mà mình đang ở, mình đến một quận khác, hay là mình quay trở lại cái chỗ cũ, nhà cũ của mình hay là trường học cũ của mình. Thì đấy đều là những trải nghiệm mà mình nghĩ rằng sẽ cho mình góc nhìn khác về cuộc sống. Đi luôn luôn khiến cho mình học thêm. Đi một ngày đàng học một sáng khôn. Nhưng mình nghĩ không nhất thiết là phải đi rất xa, mà đôi khi đi gần nhưng mà đi chậm và đi sâu nó cũng khiến cho mình có những trải nghiệm hay về du lịch. Cuối cùng là community hay là cộng đồng. Thì đây là một trong những điều mà quan trọng nhất với mình. Tức là làm sao để một cái năm của mình nó có ý nghĩa không chỉ cho mình mà còn cho những người khác. Nếu bạn có những cộng đồng lớn chẳng hạn như online như là The Present Writer, hay là những cái cộng đồng ở fanpage, hay là cộng đồng mà K-pop fan, hay là những cộng đồng ở chỗ làm chẳng hạn, hay là đồng nghiệp này, hay là chỗ học này, chẳng hạn như câu lạc bộ chẳng hạn, thì mình nghĩ rằng là nếu mình có thêm một cái lớp cộng đồng nữa thì một năm của mình nó sẽ có ý nghĩa hơn. Nó sẽ khiến cho hành trình phát triển bản thân của mình nó luôn luôn đi kèm với những cái giá trị lớn hơn và luôn đi kèm với cộng đồng lớn hơn, khiến cho mình cảm thấy mình không đơn độc trên hành trình này. Bên cạnh cái template chung cho reset thì năm nay
2 mình muốn thêm một cái bonus nữa cho cái template này, đấy là nếu như bạn cũng giống như mình là một người mà có rất nhiều mối quan tâm và có rất nhiều mục tiêu cho năm mới, thì mình nghĩ rằng là một cái khía cạnh nữa mình có thể thêm vào ở trong cái mục reset này ấy, tức là mình cho vào đấy một cái chủ đề chung, một cái theme chung cho cả một năm. Thì với cái theme này thì nó sẽ giúp cho mình tập trung hơn khi mình tập mục tiêu, bởi vì là mục tiêu thì mình luôn luôn có rất nhiều, nhưng mà nếu mình có một cái đường đi, một cái sợi chỉ đỏ để nó nối liền với cái mục tiêu đấy thì nó sẽ tập trung và nó sẽ có thể thu gọn lại hơn và nó có thể thực tế hơn. Thì đối với mình ấy, năm 2024 chủ đề lớn nhất của mình ấy có lẽ là im lặng, quiet. Tại vì năm 2023 mình cảm thấy mình đã hoạt động rất sôi nổi, và đặc biệt kết lại năm 2023 với 2 sự kiện gặp gỡ các bạn trong cộng đồng ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, thì nó khiến cho mình cảm thấy rằng là mình đã thực sự là đã cống hiến rất là nhiều, và mình đã xuất hiện rất nhiều, mình đã chia sẻ rất nhiều, và mình cần một số thời gian cho riêng mình để mình có thể suy nghĩ kỹ hơn, mình có thể học thêm, để lần sau mình gặp lại các bạn mình có thể chia sẻ được sâu sắc hơn, tốt hơn, nhiều ý tưởng hơn, mới hơn. Và cũng như là mình muốn bắt tay vào viết cuốn sách thứ 2 của mình. Trong năm 2023 thì một trong những mục tiêu của mình là viết sách, nhưng mà mình không thể, thực sự không thể có thời gian và không gian cũng như cái sự tĩnh đủ để viết sách. Và năm 2024 thì mình mong muốn rằng là mình có thời gian để mình có thể đi nhiều hơn, nhưng mà sẽ không quá ồn ào, mình có thể đi một mình và mình đi trong tĩnh lặng. Mình muốn đọc sách nhiều hơn, đọc sách trong tĩnh lặng nhiều hơn, và mình muốn viết cũng trong tĩnh lặng nhiều hơn, để trong năm 2024 thì mình có thể trong cái không gian yên tĩnh đấy thì mình ra được nhiều sản phẩm mà nó có ý nghĩa hơn đối với việc làm nghiên cứu, đối với việc làm sáng tạo, đối với việc làm kinh doanh, đối với bản thân mình nữa. Thì đó là cái chủ đề trong năm 2024 của mình. Bạn cũng có thể viết ra cái chủ đề bạn quan tâm, và từ đấy bạn có thể kết nối cái mục tiêu reset nó theo cái hướng chủ đề này. Cuối cùng là bucket list. Rất nhiều bạn hỏi là cái mục tiêu ở trong reset thì khác gì bucket list. Thì bucket list là một cái danh sách vui vui. Nó có thể trùng với những cái mục tiêu phía trước, nhưng nó cũng có thể khác đi những cái gì đấy mà mình rất muốn thực hiện trong năm 2024, nhưng mà nó không cần phải quá to tát. Nó có thể là những cái nhỏ nhỏ thôi. Chẳng hạn như năm 2021 khi mình có cái template này đầu tiên, thì một trong cái bucket list của mình là ăn cháo lòng chẳng hạn. Đấy là một trong những cái mà vui vui để mình muốn là mình nhất định là mình thực hiện nó. Đối với mình ấy, thì năm 2024 bucket list của mình đầu tiên ấy, đấy là đọc hết những cái cuốn sách mà mình đang đọc dở ở trên giá sách của mình tại nhà. Mình có rất nhiều sách chuyên ngành đang đọc dở, rồi một số sách giả tưởng, phi giả tưởng mình cũng đang đọc dở, vì là mình đọc một nửa ra mình nghĩ rằng là mình cần phải đóng lại và quay lại với nó, và cũng như thế mình có khoảng 10 cuốn sách mình đang dở dang và có đóng dấu. Nếu trong năm 2024 mình có thể đọc được hết 10 cuốn sách dang dở đấy thì mình mới có thể review cho các bạn. Bởi vì nếu các bạn từng xem một cái video trước của mình về việc yêu ghét sách ạ, mình có nói rằng là cái tôn chỉ của mình ấy là trước khi review hoặc là phê phán hoặc là khen một cuốn sách ấy, thì mình sẽ đọc hết toàn văn thì mình mới cảm thấy là mình có đủ kiến thức cũng như là cái quyền để đánh giá tác giả và đánh giá cuốn sách đấy. Thế do vậy là với những cuốn sách dang dở thì mình luôn thấy cơ hội review, nhưng mà mình chưa thể review được. Thế do vậy đấy là một trong những cái bucket list của mình. Mình hy vọng là các bạn thấy cái template này hữu ích, và mình rất là vui thêm một năm nữa được làm cái template này cùng với các bạn. Và xin lỗi mọi người vì upload hơi chậm, nhưng mà mình đang trong giai đoạn nghỉ ngơi, unplug, rút phích cắm ra khỏi mạng xã hội để dành thời gian cho bản thân và gia đình. Thế do vậy mình hy vọng rằng là các bạn cũng có khoảng thời gian thư giãn, nghỉ ngơi trong năm cũ, và chúc mọi người một năm mới an khang thịnh vượng, mọi việc đều như ý, mọi chuyện đều an yên. Chào mọi người và hẹn gặp lại. Bye!